Hàng loạt diễn biến căng thẳng mới nhất sau sự cố UAV Mỹ rơi trên Biển Đen. Điện Kremlin cho rằng quan hệ Nga-Mỹ đang ở mức thấp nhất. Trong khi đó, Ukraine nói đây là tín hiệu cho thấy ông Putin sẵn sàng mở rộng xung đột. Thổ Nhĩ Kỳ cũng tuyên bố đang theo dõi chặt chẽ vụ việc. Trong lúc mâu thuẫn dâng cao, Tổng thống Syria công khai ủng hộ Nga trong cuộc chiến chống Đức Quốc xã. Giữa lúc đó, Tổng thống Putin bất ngờ kêu gọi khẩn cấp tăng cường sản xuất vũ khí. Tuy nhiên, Điện Kremlin khẳng định sẽ không huy động thêm quân dự bị. Ở diễn biến khác, Trung Quốc tập trận với Nga, Iran để truyền năng lượng tích cực cho hòa bình. Đồng thời kêu gọi IAEA thực thi trách nhiệm trước thỏa thuận tàu ngầm của AUKUS. Úc cũng bắt đầu nỗ lực trấn an các nước hàng xóm về kế hoạch tàu ngầm hạt nhân. Đáng chú ý, ngay sáng hôm nay, Triều Tiên lại tiếp tục phóng tên lửa. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến căng thẳng xoay quanh vụ va chạm giữa UAV Mỹ với tiêm kích Nga, cùng nhiều tin tức khác đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng tin Sky News dẫn lời thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, Oleksiy Danilov cho rằng vụ việc máy bay không người lái UAV của không quân Hoa Kỳ rơi xuống Biển Đen sau khi va chạm với chiến đấu cơ của Nga là tín hiệu cho thấy Tổng thống Vladimir Putin đã sẵn sàng mở rộng xung đột với sự tham gia của các bên khác. Trước đó, một máy bay Su-27 của Nga đã va vào cánh quạt của máy bay không người lái UAV MQ-9 do Mỹ điều khiển, khiến chiếc UAV này rơi xuống Biển Đen vào hôm 14 tháng 3. Điện Kremlin đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến vụ việc, đồng thời cho rằng hoạt động của Mỹ gần biên giới Nga là đáng lo ngại. Cho đến thời điểm này, chiếc UAV vẫn chưa được trục vớt. Tuy nhiên, thư ký Hội đồng An ninh Điện Kremlin Nikolai Patrushev trong một chia sẻ với kênh truyền hình Russia 1 vào đầu ngày 15 tháng 3 cho biết Nga sẽ tiến hành trục vớt xác chiếc UAV bị rơi trên Biển Đen. Bên cạnh đó, theo CNN đưa tin, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 15 tháng 3 còn cho rằng quan hệ giữa Washington và Moscow đang ở mức thấp nhất sau sự cố UAV trên Biển Đen, nhưng Nga chưa bao giờ và hiện cũng không từ chối các cuộc đối thoại mang tính xây dựng. Theo ông Peskov, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được thông báo về vụ việc nhưng không có liên lạc cấp cao nào giữa Moscow và Washington, đồng thời cáo buộc Washington đã trực tiếp tham gia vào cuộc chiến ở Ukraine. Trước đó, đại sứ Nga tại Mỹ, ông Anatoly Antonov cho rằng UAV của Mỹ không có việc gì để lảng vảng gần biên giới Nga. Đại sứ Nga nhấn mạnh Moscow không tìm cách đối đầu và đang cố gắng hợp tác thực chất với Washington vì lợi ích của người dân hai nước. Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar ngày 15 tháng 3 cho biết nước này cũng đang theo dõi chặt chẽ vụ việc. Hãng truyền thông Cemarin của Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin, Bộ trưởng Akar nói rằng chính phủ đã thực hiện một số liên hệ cần thiết sau sự cố nhưng không cho biết rõ. Trong một vấn đề khác, ông Akar nói rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục thảo luận để gia hạn thỏa thuận cho phép vận chuyển ngũ cốc từ các cảng Biển Đen của Ukraine trong 120 ngày thay vì 60 ngày. Các bên sẽ đánh giá và quyết định về việc gia hạn thêm thỏa thuận và Ankara hy vọng sẽ sớm có một giải pháp. Kể từ khi Nga và Ukraine ký kết sáng kiến ngũ cốc Biển Đen do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian vào ngày 22 tháng 7 năm ngoái, hàng triệu tấn ngũ cốc và các mặt hàng thực phẩm khác đã được xuất khẩu từ các cảng của Ukraine, giúp hạ giá lương thực toàn cầu từ mức cao kỷ lục. Khi các cuộc đàm phán tiếp tục, Nga đề nghị cho phép gia hạn thỏa thuận trong 60 ngày bằng một nửa thời hạn của lần gia hạn trước đó, nhưng Ukraine đã từ chối đề xuất này. Giữa lúc đó, đài CNN trích dẫn phát biểu của Tổng thống Vladimir Putin trước hội đồng của Văn phòng Tổng công tố Liên bang Nga hôm 15 tháng 3 tuyên bố rằng Moscow cần nỗ lực mở rộng quy mô sản xuất vũ khí cho cuộc chiến ở Ukraine. Theo đó, ông Putin cho rằng việc tăng cường sản xuất vũ khí là nhu cầu cấp thiết và cam kết rằng sẽ đặc biệt chú ý đến tính hợp pháp và phân bổ kinh phí cho kế hoạch này.
Ưu tiên hàng đầu là kịp thời thực hiện nghĩa vụ cung cấp vũ khí, trang thiết bị, đạn dược cần thiết cho chiến dịch quân sự đặc biệt, nhằm thực hiện chính xác mọi mục tiêu quốc phòng đã đặt ra, đồng thời sử dụng có hiệu quả các nguồn ngân sách, nhà lãnh đạo Nga nói. Theo ông Putin, chính phủ đang phân bổ nhiều nguồn lực cho nhu cầu quốc phòng mà không gây ảnh hưởng đến các lĩnh vực khác. Tuy nhiên, ngân sách cần phải được chi tiêu hợp lý và tuân thủ luật pháp nghiêm ngặt. Ông nói thêm, ngoài ra các đại diện pháp lý cũng nên giám sát quá trình hiện đại hóa các doanh nghiệp công nghiệp quốc phòng, bao gồm cả việc xây dựng năng lực để sản xuất thêm lượng lớn vũ khí. Đây là vấn đề cấp bách, cần rất nhiều cố gắng và sẽ giúp ích trong tương lai, Tổng thống Nga nói. Bên cạnh đó, ông Putin còn khẳng định quyết tâm thực hiện mục tiêu chiến dịch quân sự đặc biệt và củng cố chủ quyền đất nước. Chúng ta sẽ sát cánh cùng nhau ở giai đoạn của những thay đổi tích cực nhằm củng cố chủ quyền, nền độc lập, tương lai của nước Nga và tạo điều kiện cho sự phát triển đầy kiêu hãnh của Nga, ông Putin nhấn mạnh. Tuy nhiên, theo TASS hôm 14 tháng 3 đưa tin, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định rõ Nga hiện không có kế hoạch tiến hành huy động lực lượng dự bị lần thứ hai. Cụ thể, ông Peskov khẳng định Nga hiện không thảo luận về kế hoạch huy động quân dự bị phục vụ cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Vấn đề nói trên đang nóng trở lại sau khi có thông tin giới chức tỉnh Tây Nam Voronezh đã gửi nhiều giấy gọi nhập ngũ đến cho thanh niên tại nơi cư trú và nơi làm việc. Sau đó, chính quyền tỉnh cho biết việc làm này chỉ nhằm xác thực các thông tin về đăng ký nhập ngũ. TASS cho hay. Cùng ngày 14 tháng 3, phát ngôn viên Điện Kremlin tái khẳng định một giải pháp hòa bình ở Ukraine sẽ không thể hiện thực hóa nếu không dựa trên tình hình thực tế mới. Ông Dmitry Peskov nói rằng Nga đã thể hiện rõ lập trường về cách kết thúc xung đột. Moscow xem 4 tỉnh Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia sáp nhập vào năm 2022 và bán đảo Crimea sáp nhập vào năm 2014 là thuộc về lãnh thổ Liên bang Nga và không có chỗ cho thỏa hiệp. Trong khi đó, Kiev nói rằng chỉ đàm phán khi Nga rút hết quân về nước và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine được khôi phục. Theo Reuters đưa tin, Tổng thống Syria Bashar al-Assad đang có chuyến thăm chính thức đến thủ đô Moscow và công khai bày tỏ sự ủng hộ đối với Nga trong cuộc chiến ở Ukraine. Cụ thể, phát biểu trong cuộc hội đàm với Tổng thống Putin được phát sóng trực tiếp hôm 15 tháng 3 vừa qua, ông Assad nói rằng Nga đang chiến đấu chống phát xít và tân phát xít, đồng thời cho rằng các nước phương Tây đã và đang tiếp tay hỗ trợ Đức Quốc xã. Cả Kiev và phương Tây đều cho rằng việc Moscow cáo buộc Ukraine bài Nga và trở thành điểm nóng của chủ nghĩa phát xít chỉ là cái cớ vô căn cứ để Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Nga là bên ủng hộ chính và hiện diện rộng rãi ở Syria, giúp ông Assad lật ngược tình thế trong cuộc nội chiến tàn khốc hồi năm 2011, khiến gần 500.000 người thiệt mạng. Trong khi đó, Syria là một trong số ít đồng minh quốc tế ủng hộ Moscow trong cuộc chiến ở Ukraine. Trong một cuộc bỏ phiếu của Liên Hợp Quốc được tổ chức vào dịp kỷ niệm một năm xung đột bùng nổ hồi tháng trước, 7 quốc gia đã bỏ phiếu chống lại nghị quyết kêu gọi chấm dứt xung đột và yêu cầu Nga rút quân ngay lập tức khỏi Ukraine, trong đó bao gồm Belarus, Syria, Eritrea, Triều Tiên, Mali, Nicaragua và Nga. Ở một diễn biến khác, Nga, Trung Quốc và Iran đang tổ chức tập trận hải quân chung kéo dài 5 ngày nhằm tăng cường an ninh hàng hải. Đài RT trích thông báo của Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết hôm 15 tháng 3. Theo thông báo, cuộc tập trận Security Bond 2023 giữa ba quốc gia sẽ tiến hành ở Vịnh Oman từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 3. Một số nước khác cũng sẽ tham gia, nhưng thông báo không nêu rõ. Bộ Quốc phòng Trung Quốc nhấn mạnh, cuộc tập trận này sẽ giúp làm sâu sắc hơn sự hợp tác thiết thực giữa các nước tham gia, củng cố sự sẵn sàng và khả năng cùng nhau duy trì an ninh hàng hải. Bắc Kinh cho biết thêm, cuộc tập trận sẽ truyền năng lượng tích cực cho hòa bình và ổn định khu vực. Trung Quốc sẽ gửi tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Nam Ninh tham gia cuộc tập trận năm nay với khung chương trình được xây dựng dựa trên các cuộc diễn tập thường kỳ mà Trung Quốc, Nga và Iran đã tổ chức vào năm 2019 và 2022. Đầu tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết sự hợp tác giữa Moscow và Bắc Kinh đã đạt đến một cấp độ hoàn toàn mới với mối quan hệ đối tác đóng vai trò là một trong những biện pháp chính để ngăn chặn hoạt động gây hấn của Hoa Kỳ và đồng minh ở châu Á-Thái Bình Dương. Vào cuối tháng 2, Trung Quốc đã tiến hành một cuộc tập trận hải quân khác với Nga và Nam Phi. Mỹ cho biết đã theo dõi các cuộc tập trận này. Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre tuyên bố vào tháng 1 rằng Washington quan ngại về bất kỳ quốc gia nào tập trận với Nga khi Moscow đang tiếp tục chiến dịch quân sự ở Ukraine. Bên cạnh đó, hãng tin Reuters trích dẫn nguồn tin từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 15 tháng 3 cho biết, Bắc Kinh hết sức lo ngại về tuyên bố của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA liên quan đến thỏa thuận cung cấp tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân cho Úc.
Trung Quốc kiên quyết phản đối việc Mỹ, Anh, Úc hợp tác tàu ngầm hạt nhân trước khi các thành viên của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đạt được đồng thuận và ban thư ký IAEA không được tự ý ký kết thỏa thuận tự vệ với ba nước. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Uông Văn Bân, nói trong một cuộc họp báo thường kỳ. Phản ứng của Trung Quốc được đưa ra khi Thủ tướng Australia Anthony Albanese hôm 13 tháng 3 thông báo đã đạt được thỏa thuận với Mỹ, Anh để mua tối đa 5 tàu ngầm chạy bằng lò phản ứng hạt nhân lớp Virginia. Theo Reuters, kế hoạch tàu ngầm hạt nhân là bước ngoặt quan trọng trong quan hệ AUKUS nhằm kiềm hãm sự lớn mạnh của lực lượng quân đội Trung Quốc ở Biển Đông. Cùng lúc đó, Thủ tướng Úc Anthony Albanese ngày 15 tháng 3 đến Fiji trấn an nước hàng xóm về thỏa thuận AUKUS mà Úc vừa thống nhất các chi tiết với Mỹ và Anh. Theo nội dung chi tiết của Hiệp ước AUKUS được công bố tại thành phố San Diego, phía Mỹ và Anh, hai cường quốc hạt nhân, sẽ cung cấp công nghệ cho phía Úc sở hữu hạm đội tàu ngầm hạt nhân. Chương trình trị giá khoảng 245 tỷ đô la Mỹ, lớn nhất trong lịch sử quốc phòng Úc. Úc nhấn mạnh rằng các điều khoản trong AUKUS không vi phạm cam kết phi hạt nhân hóa của nước này. Úc cũng là một bên trong Hiệp ước phi hạt nhân khu vực với 12 nước khác ở Nam Thái Bình Dương, bao gồm Fiji. Khu vực này đặc biệt nhạy cảm với nguy cơ chạy đua phát triển vũ khí hạt nhân, bởi nơi đây từng chứng kiến nhiều cuộc thử nghiệm loại vũ khí hủy diệt của Pháp và Mỹ. Theo thỏa thuận AUKUS, Úc sẽ mua 3 tàu ngầm lớp Virginia vào đầu thập niên 2030, cũng như có quyền mua thêm 2 chiếc nữa từ Mỹ nếu cần. Trong giai đoạn tiếp theo, Anh và Úc sẽ sản xuất tàu ngầm mới lớp AUKUS dựa trên thiết kế của Anh và công nghệ tiên tiến của Mỹ. Canberra nhấn mạnh hai việc. Thứ nhất, họ không trang bị vũ khí hạt nhân cho các tàu ngầm. Thứ hai, không lợi dụng nguồn vật liệu phân hạch được Anh, Mỹ cung cấp để dùng cho các mục tiêu phát triển vũ khí. Úc cũng nói sẽ xử lý hiệu quả chất thải hạt nhân. Phát biểu với tờ Guardian ngày 14 tháng 3, Ngoại trưởng Úc Penny Wong khẳng định Úc sẽ làm việc lắng nghe và giải quyết những lo ngại từ các nước hàng xóm liên quan đến thỏa thuận AUKUS, bao gồm các quốc đảo Nam Thái Bình Dương và các nước Đông Nam Á. Nói về tình hình tại khu vực eo biển Đài Loan, ông Lại Thanh Đức, phó lãnh đạo đảo Đài Loan và từ lâu được xem là ứng viên sáng giá thay thế bà Thái Anh Văn để đại diện Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP tranh cử vị trí lãnh đạo Đài Loan năm 2024, vào ngày 15 tháng 3 đã chính thức tuyên bố tham gia đường đua. Ông khẳng định sẽ làm mọi thứ để duy trì hòa bình ở eo biển Đài Loan và bảo vệ lợi ích của hòn đảo trước sức ép gia tăng về quân sự chính trị của Bắc Kinh. Ông Lại, người giữ chức chủ tịch đảng DPP vào tháng 1 năm nay, đã có bài phát biểu tại trụ sở của đảng ở Đài Bắc. Ông nói rằng Đài Loan sẽ tiếp tục đấu tranh ở tuyến đầu để bảo vệ dân chủ. Trong cuộc bầu cử lần trước năm 2020, đảng DPP đã giành chiến thắng áp đảo với lập trường cứng rắn với Trung Quốc đại lục. Trong cuộc bầu cử năm sau, vấn đề mối quan hệ đôi bờ eo biển cũng là chủ đề được cử tri quan tâm hàng đầu. Trung Quốc xem Đài Loan là một tỉnh chờ sáp nhập thông qua giải pháp hòa bình, nhưng cũng không loại trừ khả năng dùng vũ lực nếu cần thiết. Trung Quốc lên án các phần tử ly khai đòi độc lập cho đảo Đài Loan và phản đối bất kỳ nước nào can thiệp vào công việc nội bộ của Bắc Kinh. Đáng chú ý, theo Reuters, Triều Tiên sáng ngày 16 tháng 3 đã phóng một tên lửa đạn đạo không xác định ra vùng biển phía đông nước này, và giờ trước khi các nhà lãnh đạo của Hàn Quốc và Nhật Bản gặp nhau để thảo luận về các mối đe dọa ngày càng tăng từ Bình Nhưỡng và các thách thức chung khác. Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS đã đưa ra thông báo trên, song không cung cấp thêm thông tin chi tiết. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng đã xác nhận về vụ phóng. Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản nhận định khả năng cao đây là một loại vũ khí tầm xa, chẳng hạn như tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM. Tên lửa ước tính đã bay trong khoảng 1 giờ sau khi được khai hỏa. Trước đó, Triều Tiên đã tiến hành nhiều vụ phóng tên lửa trong tuần này. Vụ phóng mới nhất cũng diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc đang tiến hành cuộc tập trận lá chắn tự do FS, vốn bị Triều Tiên lên án là hành động thù địch nhắm vào Bình Nhưỡng. Triều Tiên chưa bình luận về thông tin nói trên. Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm nay khởi hành đến Nhật Bản, bắt đầu chuyến thăm 2 ngày và gặp thượng đỉnh Thủ tướng Fumio Kishida. Quan hệ song phương dần tăng băng sau khi hai bên hồi đầu tháng tìm được hướng bồi thường nạn nhân lao động cưỡng bức thời chiến. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ đối tác mới giữa London với Nhật Bản và Ý khi phát biểu tại triển lãm thương mại quốc tế về thiết bị an ninh và quốc phòng hôm 15 tháng 3 ở Chiba, Nhật Bản. Ba quốc gia đã khởi động một sự hợp tác có tên là Chương trình Không quân Chiến đấu Toàn cầu GCAP. Theo đó, họ sẽ chế tạo một tiêm kích tiên tiến. Mô hình của máy bay chiến đấu này đã được trưng bày tại gian hàng triển lãm của GCAP. Ông Wallace nói, chúng ta có thể mở ra những con đường dẫn đến công nghệ mới và nền tảng mới, mở ra thị trường xuất khẩu, mở ra những đối tác mới tiềm năng,
đồng thời thắt chặt mối quan hệ đối tác chiến lược của các nền dân chủ cởi mở tự do, những người tin vào pháp quyền và duy trì các giá trị quốc tế, dù giá trị đó đang bị đe dọa rất mạnh mẽ trên khắp thế giới ngày hôm nay. Đó là quan hệ đối tác toàn cầu, không còn là quan hệ đối tác khu vực, ông Wales nói thêm. Đại sứ Mỹ tại Nhật Bản, ông Rahm Emanuel, đã cắt băng khai mạc triển lãm và cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển lợi ích chung giữa các đồng minh. Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Volodymyr Havrilov cũng tham dự và có bài phát biểu quan trọng, nói rằng Ukraine cần công nghệ từ các nước khác để hỗ trợ họ trong cuộc chiến chống lại Nga. Trong khi đó, một số người biểu tình địa phương đã tuần hành bên ngoài triển lãm, phản đối việc trưng bày thiết bị quốc phòng và gia tăng phát triển quân sự. Liên quan đến tiến trình gia nhập NATO của Phần Lan, Tổng thống nước này Sauli Niinisto dự kiến đến Thổ Nhĩ Kỳ và thảo luận với người đồng cấp Tayyip Erdogan vào cuối tuần này về việc quốc gia Bắc Âu xin gia nhập NATO. Chuyến thăm theo lời mời của ông Erdogan sẽ diễn ra vào thứ Năm và thứ Sáu, văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết. Tổng thống Phần Lan Niinisto trước tiên sẽ đến thăm các khu vực bị ảnh hưởng do trận động đất ở đông nam Thổ Nhĩ Kỳ và sau đó tới Istanbul để đàm phán, theo một tuyên bố từ chính phủ Phần Lan. Chuyến thăm diễn ra khi Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chần chừ phê duyệt cho Phần Lan, Thụy Điển bước vào NATO. Phía Ankara tuyên bố rằng cả hai quốc gia Bắc Âu, đặc biệt là Thụy Điển, đang chứa chấp các chiến binh từ Đảng Công nhân người Kurd PKK bị cấm, một tổ chức mà Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển, Mỹ và châu Âu xem là cực đoan. Tổng thống Erdogan nói rằng ông ấy muốn những cá nhân này bị dẫn độ, nhưng Thụy Điển khẳng định điều đó sẽ không xảy ra. Vào cuối tháng 2, Tổng thống NATO Jens Stoltenberg nói rằng mặc dù Thổ Nhĩ Kỳ đã bày tỏ một số lo ngại về đơn xin gia nhập NATO của cả Thụy Điển và Phần Lan, nhưng họ chủ yếu quan tâm đến lá đơn của Thụy Điển. Ông Stoltenberg đã nhiều lần gọi việc Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO là ưu tiên hàng đầu của liên minh, kêu gọi Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ sớm phê duyệt. Gần đây, các bên tỏ dấu hiệu Phần Lan có thể bước vào NATO trước Thụy Điển. Vào giữa tháng 2 năm 2023, Tổng thống Phần Lan Niinisto bày tỏ tin tưởng rằng họ và nước hàng xóm Thụy Điển sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO tại Vilnius, dự kiến diễn ra từ ngày 11 đến 12 tháng 7, với tư cách thành viên đầy đủ của Liên minh quân sự. Ông lưu ý, nếu tư cách thành viên NATO của Phần Lan và Thụy Điển không có được vào mùa hè này, tiến trình gia nhập liên minh sẽ ngày càng trở nên không chắc chắn. Một số tin tức xã hội, nhiều người Nhật nói rằng họ sẽ tiếp tục duy trì thói quen đeo khẩu trang như một sự lựa chọn cá nhân, trong khi chính phủ đã nới lỏng quy định đeo khẩu trang từ ngày 13 tháng 3 sau khoảng 3 năm chống dịch COVID-19. Ông Yutaka Iyawa, 60 tuổi, người đang đi dạo ở quận Ginza sầm uất ở Tokyo cho biết, tôi nghĩ sẽ an toàn hơn nếu đeo khẩu trang khi sử dụng phương tiện công cộng để phòng ngừa các bệnh truyền nhiễm. Nhật Bản là một trong những nền kinh tế lớn cuối cùng nới lỏng quy định đeo khẩu trang, vốn là điều bắt buộc ở đa số các nước trên thế giới vào giai đoạn COVID-19 bùng phát mạnh. Nước hàng xóm của Nhật Bản, Hàn Quốc đã bỏ quy định đeo khẩu trang trong nhà vào tháng 1. Singapore vào tháng trước cũng không còn yêu cầu đeo khẩu trang trên phương tiện công cộng. Mỹ và Anh thu hồi các quy định tương tự vào đầu năm ngoái. Tuy vậy, ở Nhật Bản, người dân có lẽ sẽ không sớm thay đổi thói quen của mình. Theo Reuters, không ít người dân xứ Hoa Anh Đào từ lâu đã mang khẩu trang để phòng ngừa bệnh truyền nhiễm và cả phấn hoa. Một cư dân thủ đô Tokyo, bà Tomoki Kamiguchi, 75 tuổi cho biết vẫn còn lo ngại về bệnh truyền nhiễm, ít nhất cho tới đợt nghỉ lễ lớn vào đầu tháng 5. Tôi sẽ không tháo khẩu trang. Vào tháng 5, tuần nghỉ lễ vàng sẽ chứng kiến mọi người di chuyển rất đông. Tôi sẽ chờ xem mọi thứ như thế nào. Từ đây đến đó vẫn còn lâu, nhưng tôi có thể chờ được, bà nói. Trong khi đó, Tổng thống Peru Diana Boluarte ngày 14 tháng 3 đã phát biểu trên truyền hình đưa ra báo động đỏ đối với thủ đô Lima và các khu vực lân cận sau sự tàn phá của bão Yaku. Cơn bão đang di chuyển về phía Nam sau khi khiến hàng chục gia đình mất nhà cửa và ít nhất 6 người chết ở các tỉnh phía Bắc. Trận bão còn đem tới mưa xối xả trên diện rộng. Video của một người dân chia sẻ với Reuters cho thấy dòng lũ đục ngầu cuốn trôi một phương tiện trên đường. Dịch vụ khí tượng và thủy văn quốc gia Peru ngày 14 tháng 3 cho biết bão Yaku dự kiến sẽ rời khỏi lãnh thổ Peru trong vài ngày tới. Gần 60 người đã thiệt mạng kể từ đầu mùa mưa ở Peru, theo báo cáo của giới chức. Con số này được ghi nhận trong vài tháng dù không rõ mốc thời gian cụ thể. Theo Reuters, cộng đồng cư dân Bazaro, ven biển miền trung California, đã buộc phải sơ tán khẩn cấp sau một vụ vỡ đê vào tối thứ Sáu ngày 10 tháng 3, khiến khu vực bị nhấn chìm trong dòng nước lũ màu nâu sẫm. Chúng tôi quyết định ở lại đây vì cảm thấy ở đây an toàn hơn là đến trung tâm sơ tán, nhưng có chút khó khăn đối với bọn trẻ. Cô Gonzale, 35 tuổi, một cư dân trong khu vực nói với Reuters. Căn hộ gia đình cô Gonzale và Martin hiện đã bị mất nước, nhưng họ cho biết vẫn có nước đóng chai để uống và nấu ăn. Hai bà mẹ đã chọn ở lại căn hộ của họ thay vì sơ tán.
Cô Gonzalez cho hay lượng nước có sẵn có thể đủ để sử dụng trong 2 hoặc 3 ngày tới trước khi buộc phải rời đi, nhưng không chắc liệu mình có thể quay lại hay không. Trong khi đó, cô Martin hy vọng tình hình sẽ không còn tồi tệ đến mức buộc phải sơ tán và hy vọng chính phủ sẽ vận chuyển nước đến cho các thành viên trong cộng đồng. Hơn bất cứ điều gì, chúng tôi cần nước và muốn gửi thông điệp này đến chính phủ. Nếu nguồn nước bị ô nhiễm, họ có thể mang nước đến đây cho chúng tôi, cô Martin nói. Kể từ cuối tháng 12 năm ngoái, một loạt các cơn bão đổ bộ vào bờ biển khiến lũ lụt trở thành hiện tượng thời tiết xảy ra thường xuyên ở California trong năm nay. Các đội khẩn cấp hôm 13 tháng 3 đã tiến hành công tác chuẩn bị ứng phó đối với dòng sông khí quyển thứ 11, dự kiến sẽ tấn công vào tiểu bang này. Đây là hiện tượng một dòng chảy không khí ở độ cao lớn với độ ẩm cận nhiệt đới dày đặc từ vùng biển Thái Bình Dương chảy vào khu vực. Các hoạt động đóng bao cát và tuần tra cũng được tiến hành suốt ngày đêm tại các con đê và bờ sông khi nước mưa dâng cao. Cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang cho biết các lệnh sơ tán bắt buộc vẫn có hiệu lực đối với cư dân ở 10 quận của California. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia NWS đã đăng tải cảnh báo lũ lụt trên phần lớn tiểu bang, cùng với các cảnh báo về gió giật mạnh có thể khiến cây cối bị bật gốc trên diện rộng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.